Đâu? Đâu? Đâu chưa thấy? Cả kia. Nhìn trông cũng khá giống. Hôm nay mưa mà nên mọi người cũng ngại ra đường. Mừng tỷ phú bằng dự thi của đơn vị đến trường Than Phượng. Xin mời hiệu trưởng của huyện Than Phượng vào vị trí chuẩn bị. Trên. Quen. Đây có muốn lần múa rồng thì bởi vùng sâu của ba dòng sông là sông Hồng, sông Đáy và
Hồ, nơi tiến lên nhân Việt, một địa bàn chiến lược quan trọng trong quá trình đấu tranh dựng nước và giữ nước. Nơi đây đã sinh ra nhiều con ưu tú làm dạng danh quê hương đất nước, là huyện đi đầu và là huyện đầu tiên của công huyện nhận huyện nông thôn mới của thủ đô Hà Nội. Tôi truyền rằng khi vua Lý qua đây thấy những vầng hào quang rất lạ, những đàn chim thường vầng bay giữa những đám mây ngũ sắc như rồng bay phượng múa. Chính vì vậy, theo thích, Đại Nam nhất thống chí, cái tên Tam Phượng ra đời từ đó. Tam là màu đỏ tươi, Phượng là chim phượng giữa trời tung bay. Quý vị và các bạn là màn biểu diễn Long Phượng quần quần của đoàn múa lân sư rồng huyện Tam Phượng, tái hiện sắc thực vẻ đẹp của quê hương Tam Phượng xa xưa, mang ước vọng cầu mong sự thịnh vượng, phát đạt, hanh thông và hạnh phúc. Nhân dân Tam Phượng có truyền thống đoàn kết hiếu học, lao động cần cù, sáng tạo, cầu tình yêu quê hương đất nước và chính trị màu kiên cường. Những nét văn hóa truyền thống của quê hương Tam Phượng đã được người dân gìn giữ đến ngày nay. Ngày đầu hội thượng hạ nhiều, ca trù. Quý vị huyện nông thôn mới đầu tiên của cả nước, cũng đã được Đảng, Nhà nước trao tặng danh hiệu cao quý như một lần thứ 3 cao đầu.
Đoạn này nhiều cây xanh nhưng mà vẫn đang làm, đang sửa. Chắc đang trồng lại các cây hoa này. Đây, mấy cái cây này như trồng lại cỏ ấy. Ăn kem đi. Ăn kem mà lúc nãy không ra kem. Ra cho kem Thuỷ Tạ. Thích bên kia hồ. Hơi xa đấy. Còn ở trên kia này đi bộ nhỉ. Đâu? Đâu chưa thấy. Cả kia. Nhìn trông cũng khá giống. Đúng rồi đấy. Trước đây quốc tế mình có tiếng Việt thì nó cười à? Em buồn ngủ quá. Em buồn ngủ quá rồi. Hoa đi phía đằng sau anh đi. Ôi, trên kia có con mèo hay con gì ấy, con sóc hay sao ấy. Trên cây có con sóc kìa. Đấy có sóc đấy. Mọi người đang nhìn sóc thôi. Đâu nhỉ?
Đây em ăn gì? Kem que tarot dừa. Kem vẫn là que cốm, vẫn là huyền thoại nhất thôi. Cho em một que cốm, một chanh bạc hà nhé. Cốm xanh 27 là phần trương giúp chị đang nhận hàng. 2 chanh bạc hà. 2 chanh bạc hà 30. 30 à? Dần dơ lên. Ok.